Sau khi bị điểm tên vì chậm tiến độ ở hàng loạt hạng mục, chủ đầu tư dự án nút giao thông An Phú, Phố Hồ Chí Minh đang phải tốc lực để hoàn thành yêu cầu của thành phố. Tăng tốc thi công dự án nút giao thông An Phú là một trong những dự án giao thông quan trọng kết nối cửa ngõ khu vực phía đông thành phố Hồ Chí Minh và hàng loạt các tuyến cao tốc, tuyến vành đai, phản ánh về việc dự án trên thi công chậm tiến độ. Cuối tháng 8 vừa qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ra tối hậu thư cho chủ đầu tư dự án trên nếu tiếp tục để chậm tiến độ. Dự án nút giao thông An Phú nằm giao nhau giữa hàng loạt tuyến đường quan trọng như cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Dây, vành đai 3, Mai Chí Thọ, Đồng Văn Cống ra cảng Cát Lái. Tuy nhiên, theo báo cáo của Sở Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh, dự án trên có nhiều hạng mục chậm từ 9 đến 12 tháng. Sở Xây dựng nhận thấy một số giai đoạn tiến độ thi công chậm, sản lượng thấp do nhà thầu chưa đảm bảo nhân lực, vật tư và thiết bị theo yêu cầu. Ban giao thông thiếu quyết liệt trong việc xử lý nhà thầu thi công chậm trễ, chưa nhận diện kịp thời và có giải pháp xử lý phù hợp để đảm bảo tiến độ công trình theo kế hoạch. Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu phải kiểm tra, điều chuyển khối lượng, thay thế nhân sự, đánh giá năng lực, cập nhật thông tin lên hệ thống đấu thầu quốc gia, chấm dứt hợp đồng, thu hồi tạm ứng. Bên cạnh đó, Ban giao thông phải tăng cường quản lý tiến độ thi công tại công trường, yêu cầu các đơn vị tư vấn giám sát nâng cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện đầy đủ nhiệm vụ tại hiện trường nhằm bảo đảm tiến độ, chất lượng công trình. Theo ghi nhận, sau khi có phản ánh từ cơ quan báo chí và chỉ đạo quyết liệt từ lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông, Ban giao thông hiện là chủ đầu tư đã tăng tốc xong công tác xây dựng, phát triển dự án. Hàng trăm công nhân, kỹ sư, giám sát thực hiện tổ chức thi công liên tục. Việc thi công tăng cường 3K, 4 kíp đang được triển khai nhằm bù đắp các tiến độ dự án. Các dự án thành phần đang được đẩy nhanh. Tại khu vực thi công cầu vượt N3 và N4 nhà gói thầu XL10, do liên danh Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 8, CTCE 8 và công ty CP Tư vấn và Đầu tư Xây dựng Thiên Hoàng thực hiện, công nhân tập trung thi công. Nhánh cầu N4 đã hoàn thành từ trụ T4 đến T10 và mố 2 đang triển khai thi công móng trụ T1 đến T3, mố mi và ép cọp san giảm tải và tường chắn. Bên cạnh đó, gói thầu XL10 bắt đầu thi công các hạng mục chiếm dụng mặt đường Mai Chí Thọ sau khi thông xe hầm HC1 hôm 1 tháng 7 2025. Sản lượng đến nay chưa cao, đạt khoảng 22%. Đại diện Ban giao thông cho biết, đơn vị này đang triển khai loạt giải pháp đột phá nhằm rút ngắn 6 tháng tiến độ thi công nút giao An Phú, với mục tiêu thông xe hầm chui HC1 hôm 2 trước Tết Nguyên đán 2026 và hoàn thành toàn bộ dự án vào giữa năm 2026. Theo Ban giao thông, dự án đang được chia thành 4 nhóm thi công. Trong đó, nhóm 1 là các gói thầu đã cơ bản hoàn thành, gói thầu XL1 đến XL8 với tiến độ đạt từ 62 đến 95%. Nhóm 2 gồm các gói thầu đang tiếp tục thi công, được ưu tiên số 1, gói thầu XL6 xây dựng hầm chui HC1 hôm 2. Hiện gói thầu này đã đạt được 73%. Nhóm 3 là các gói thầu đang tiếp tục thi công. Nhóm ưu tiên thứ 2 thi công các nhánh cầu vượt. Sau các gói thầu thi công hầm chui để cân đối số lượng rào chắn phục vụ thi công nhằm giảm thiểu ùn tắc giao thông và phù hợp với phương án thiết kế, biện pháp căng cáp của các nhánh cầu vượt. Gói thầu XL10, XL11, XL12, XL13. Nhóm này có tiến độ từ 12-55%. Cuối cùng là các gói thầu chưa thi công sẽ triển khai sau cùng trong quý 4 năm 2025 để phù hợp với trình tự thi công và đặc điểm công việc. Gói thầu hoàn thiện xây dựng hệ thống chiếu sáng, cây xanh, cầu bộ hành, tái lập mặt đường khu vực nút giao, bao gồm 5 gói thầu XL16, XL9, XL14, XL17. Theo kế hoạch điều chỉnh, nhánh cầu vượt N2 sẽ hoàn thành và thông xe vào ngày 31 tháng 12 2025. Hầm chui HC1 hôm 2 sẽ thông xe trước Tết Nguyên đán 2026, 17 tháng 2 2026. Khi đưa vào khai thác, hai hạng mục này được kỳ vọng sẽ kéo giảm khoảng 80% tình trạng ùn tắc tại khu vực nút giao. Các gói thầu tiếp theo gồm nhánh cầu N3, N4, N1,1 và N1,3 sẽ hoàn tất và thông xe trước ngày 30 tháng 6 2026. Trong đó nhánh N3 dự kiến khai thác từ 30 tháng 4 2026.
Riêng nhánh N1 và 2 phụ thuộc vào tiến độ bàn giao mặt bằng khu đất 22.012 m2 kiến chậm hơn so với các hạng mục khác. Khi toàn bộ dự án hoàn thành, khu vực cửa ngõ phía đông thành phố sẽ cơ bản được giải tỏa áp lực giao thông, tạo sự thông thoáng cho các tuyến trục chính kết nối cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây sau khi mở rộng cuối năm 2026 và cảng hàng không quốc tế Long Thành dự kiến vận hành giữa năm 2026.